moments later. 12 o'clock midnight. Many hours later. Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã đến với cả channel của mình 1m57. Hầu hết chúng ta đều có báo thức để ngủ dậy, nhưng hiếm có người nào mà lại đặt báo thức để đi ngủ, đúng không? Vì thế nên là cái giờ ngủ của chúng ta thì biến động thất thường. Và mình đã thành lập được một cái thói quen đi ngủ từ lúc 10 giờ. Trong quãng thời gian hơn 2 năm vừa rồi thì mình đã thử đến 1 tỷ cách ở trên mạng để xem là cái cách nào mà có thể phù hợp được với mình nhất, để mình có thể vừa ngủ được sớm vừa chìm được vào giấc ngủ nhanh nhất. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn tất cả những cái phương pháp mà mình cảm thấy là thực tế nhất và dễ thực hiện nhất. Video này dành cho những bạn cảm thấy sau khoảng 10-11 giờ mình không làm được nhiều việc hiệu quả lắm, mà mình lại muốn tối ưu hóa thời gian của mình, đồng thời là muốn thiết lập lên một cái thói quen tốt. Có thể là các bạn đi ngủ sớm và các bạn đi dậy sớm. Bây giờ chúng mình cùng bắt đầu nhé. Video của mình sẽ được chia làm 3 phần. Phần thứ nhất là làm thế nào để cho 5 giác quan được nghỉ ngơi. Phần thứ hai là làm thế nào để cho đầu óc được thoải mái trước khi đi ngủ. Và phần thứ ba, các bạn chờ nhé, phần thứ ba, phần thú vị nhất là nói về tất tần tật những cái liên quan đến công nghệ mà có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ của mình, bao gồm từ các tips này và cách xử lý thông báo và mạng xã hội như thế nào. Cái mắt của mình là một cái rất là nhạy cảm, và trước khi đi ngủ nếu như mình bị tiếp xúc với ánh sáng quá mạnh hoặc là ánh sáng xanh từ điện thoại, từ màn hình máy tính, thì cái nhịp sinh học của mình nó sẽ không được đều. Cơ thể mình sẽ không nhận biết được là đã đến giờ ngủ rồi. Từ ngày xa xưa thì chúng ta đã quen với việc là khi mặt trời sáng là lúc dậy, và khi mặt trời lặn tức là trời tối là cái lúc mà chúng ta đi ngủ. Và cái việc đó nó vẫn tiếp diễn cho đến ngày hôm nay. Vì thế nên nếu như các bạn mà sử dụng điện thoại lâu này, trước khi đi ngủ này, hay là có những cái ánh sáng mạnh mà chiếu vào mắt ấy, thì các bạn sẽ cảm thấy là mình khó ngủ hơn rất là nhiều. Với mình ấy thì trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng, tầm 9 giờ là mình bắt đầu tắt đèn, hoặc là để cai đèn trong phòng thành đèn vàng này. Điện thoại và máy tính của mình nếu như mình có sử dụng ấy, thì mình cũng chuyển sang cái chế độ là night mode, chế độ ban đêm, để làm thế nào nó cũng biến thành màu vàng luôn, để cái mắt mình nó quen với cả cái việc đó. Và khi ngủ thì các bạn nhớ là ngủ hoàn toàn trong bóng tối thì cái giấc ngủ của mình sẽ sâu hơn rất là nhiều. Đôi lúc nếu như mà mọi người trong nhà mình ấy vẫn có hoạt động, ánh sáng nó vẫn hắt vào, thì mình có bịt mắt để mình đi ngủ. Thực ra mình vẫn chưa mua cái bịt mắt mọi người ạ, mà mình để cái áo phông ở trên đầu giường ấy để mình bịt vào mặt, để mình đi ngủ. Cái thứ hai là cái mũi của mình, khứu giác của mình. Nếu như mà mình ngửi được một cái hương thơm nhẹ nhàng, thoải mái trước khi đi ngủ, khả năng cao là mình cũng sẽ dễ ngủ hơn. Mình không áp dụng cái này hàng ngày, chỉ là những hôm nào mình cảm thấy có hứng lên ấy, thì mình sẽ có thể là mình xịt một cái xịt nước hoa mùi nhẹ nhàng trong phòng, hoặc là mình thắp nến lên để cho nó hơi có mùi thơm một xíu để mình đi ngủ. Tiếp theo là cái tai của mình mọi người ạ. Tất nhiên khi đi ngủ mà có những cái âm thanh khó chịu, tiếng ồn này, tiếng xây dựng, tiếng chó mèo, tiếng đủ các loại tiếng, thì hoặc là mình sẽ không ngủ được, hoặc là ngủ sẽ không được sâu. Vì thế nên là trên đầu giường của mình lúc nào cũng có một cái nút tai, để khi nào mà có tiếng ồn mình chỉ việc vo vào và mình nhét vào tai. Cái việc này nó không xảy ra với cả mình quá nhiều. Khi đi ngủ thì đôi lúc mình cũng có bật một số cái nhạc nhẹ nhàng lên để mình đi ngủ, hoặc là mình bật mấy cái âm thanh gọi là thiền dẫn để đi ngủ với mọi người, cực kỳ dễ ngủ luôn. Mọi người có thể search trên YouTube các từ khóa là sleep meditation, sleeping meditation, hay là sleeping sound, sleeping music. Ngoài ra thì mình cũng có những cái ví dụ như white noise, nhạc trắng, hay là những âm thanh về mưa, đặc biệt là những hôm nào trời hè mà nóng ấy, mình nghe âm thanh mưa hay là nghe âm thanh suối thì sẽ dễ ngủ hơn rất là nhiều. Tiếp theo nữa là xúc giác của mình sẽ làm thế nào để chuẩn bị giường của mình sao cho nó gọn gàng, sạch sẽ này, để sờ vào mình không cảm thấy ghê, bẩn. Đồng thời là cái nhiệt độ trong phòng, nếu có thể các bạn hạ thấp nhiệt độ xuống một chút thì cơ thể mình sẽ ngủ được sâu hơn. Một cái cuối cùng nữa, nó không liên quan đến giác quan lắm, nhưng mà buổi tối mà mình có tình trạng là bị hơi đói trước khi đi ngủ ấy, thì mình có thể là ăn nhẹ
nhẹ một xíu hoa quả này, hoặc là ăn một xíu cái hạt, hay là uống một cốc sữa ấm thì mình có thể ngủ ngon hơn. Tại vì khi ngủ thì mình cũng cần năng lượng để vận hành bộ máy trong cơ thể ấy. Thì tùy vào các bạn nhé, nếu các bạn nằm xuống ngủ mà cảm thấy không ngủ được thì thử dậy uống một cốc sữa ấm xem sao. Cái tiếp theo là cái đầu của mình mọi người ạ. Nếu như cái đầu của mình mà nghĩ nhiều quá ấy, thì rõ ràng lên giường là chúng ta sẽ không ngủ được, đúng không? Còn chưa kể là các bạn lại còn cầm theo cả điện thoại của mình nữa thì lại càng khó ngủ hơn. Có khi nằm trên giường đến 2-3 tiếng đồng hồ lướt mạng, phí thời gian cực kỳ, mà giấc ngủ của mình thì lại bị xáo trộn lên, hôm sau thì dậy mệt mỏi kinh khủng nữa. Với mình thì mình đã có một cái gọi là quy trình để làm thế nào đấy để cho đầu mình đỡ nghĩ nhiều trước khi đi ngủ. Cái vấn đề là đầu mình nghĩ nhiều quá và mình sẽ phải giảm cái sự nghĩ của nó xuống cho nó ở cái mức vừa phải nhá mọi người nhá. Không phải là không nghĩ gì, không ai có thể không nghĩ gì được, nhưng mà đừng nghĩ nhiều quá, nghĩ vừa thôi à. Thế thì cái đầu tiên là trước khi đi ngủ mà hôm sau mình có nhiều việc chẳng hạn thì mình sẽ lấy giấy bút ra, mình ghi lại những cái gì mình cần làm. Khi mà mình ghi lại ra đấy ấy, thì đầu mình được yên tâm là ok, mình không phải trữ những cái thông tin ở trong đầu nữa, nó đã nằm hết ở trong cái tờ giấy to-do list rồi. Và để cho đầu mình nghĩ về một cái gì đấy không quá nhiều thì mình thường sẽ có thể là đọc sách, nghe sách. Với đọc sách thì mình có đọc ở trên máy đọc sách, và máy đọc sách của mình thì có chế độ đèn vàng. Mình sẽ đặt giờ và mình sẽ để âm lượng nho nhỏ trong vòng khoảng 30 phút. Và khi mình nghe sách ấy, đầu mình nghĩ về cái quyển sách đấy một xíu là mình buồn ngủ, mình lăn ra mình ngủ luôn. Ngoài ra thì như mình cũng có nói lúc nãy là một số cái nhạc thiền, một số cái thiền dẫn để đi ngủ thì cũng làm cho chúng ta dễ ngủ hơn. Các bạn đặc biệt chú ý là không sử dụng chất kích thích trước khi đi ngủ nhé. Ở cái này thì các bạn phải tùy theo cơ thể của các bạn để xem như thế nào. Với mình thì là mình mà uống cà phê sau 1 giờ chiều ấy là tối hôm đấy là mình bị mất ngủ. Còn không biết là các bạn thì ra sao. Ngoài ra thì chúng ta còn thuốc lá này, rượu bia này thì chúng ta cũng nên tránh. Khi uống rượu bia ấy, các bạn có cảm giác là mình ngủ nhanh hơn, nhưng mà thực ra cái giấc ngủ mà khi mình uống rượu bia nó không hề sâu một chút nào. Và hầu hết các bạn thức dậy sau khi mà uống rượu bia ấy, đều cảm thấy là đầu óc rất là mệt mỏi. Và đến cái bước cuối cùng ấy, nếu có những hôm nào mà mình ăn uống đầy đủ rồi, mình lên giường đi ngủ, đèn đóm tắt hết, túm lại là tất tần tật các bước trên mà mình áp dụng rồi mình không ngủ được, thì mình sẽ uống một viên gọi là melatonin. Cái này gọi là thuốc ngủ thì nghe nó hơi ghê gớm. Melatonin là một cái hormone mà cơ thể mình tiết ra để cho mình buồn ngủ. Các bạn có thể search ở trên mạng về cái hormone này nha. Thực ra thì chưa có nghiên cứu chính xác 100% là mình uống melatonin thì mình sẽ ngủ được ngay lập tức. Nhưng mà với mình thì mình cảm thấy khi mà mình không thể ngủ được mà mình ngậm một cái viên đấy thì khoảng 5-10 phút sau là mình lăn ra mình ngủ. Cái viên của mình là 5mg. Các bạn nếu bắt đầu thì có thể thử với cả viên 3mg và không nên lạm dụng quá nhiều nhá. Chỉ trong trường hợp bất khả kháng mà cảm thấy không ngủ được mà rất cần ngủ do có việc quan trọng chẳng hạn thì hẵng sử dụng. Và cuối cùng chúng ta sẽ nói đến công nghệ. Thì mình thấy là hầu hết bạn bè người thân của mình cái giấc ngủ bị ảnh hưởng là đều do công nghệ. Giấc ngủ của mọi người thì bị ngắn đi này, và cái chất lượng nó cũng bị giảm đi nữa. Với mình thì mình set up điện thoại của mình để cho nó cứ đến giờ là nó sẽ nhắc mình đi ngủ này, bật chế độ không làm phiền, do not disturb, tự chuyển sang đèn vàng trước giờ ngủ khoảng 1 tiếng. Cái điện thoại của mình, đặc biệt mọi người chú ý cái này nhá, đây là cái quan trọng nhất để khiến cho mình có thể chìm vào giấc ngủ được dễ nhất, đấy là mình không ngủ cùng điện thoại. Mình không biết là cái điện thoại nó có sóng, nó làm ảnh hưởng đến đầu mình không, nhưng mình chắc chắn là khi mình sử dụng điện thoại thì cái ánh sáng điện thoại nó vào mắt mình ấy, nó sẽ làm mình khó ngủ hơn rất nhiều. Khi đi ngủ thì mình sẽ để điện thoại ở chỗ xa, đây, cái chỗ kia. Và đây là cái giường của mình mọi người ạ. Thứ nhất là mình không thể với đến điện thoại khi mà mình không ngủ được, mà mình chỉ có mở sách ra mình đọc thôi. Thứ hai là khi buổi sáng báo thức kêu lên thì mình chẳng có cách nào khác ngoài việc là chạy ra cái chỗ cuối giường để mình tắt được báo thức đi, và lúc đấy là tỉnh luôn rồi, ai lại lên giường đi ngủ nữa, đúng không mọi người? Hầu như là thế.
Và điện thoại của mình sẽ đặt làm sao cho khi mà đến giờ ngủ của mình, tức là 10 giờ thì nó sẽ không hiện lên là mấy giờ nữa mọi người ạ. Tại vì mình và rất nhiều người thì có một cái tâm lý là khi mà mình nhìn đồng hồ ấy, mình sẽ bị khó ngủ hơn. Mình cứ quay sang mình nhìn, xong rồi mình tự hỏi là chết rồi, mấy giờ rồi, sao mình nằm mãi mà mình không ngủ được, nhìn chằm chằm đồng hồ à. Và mình nghĩ là các bạn cũng đồng ý với mình cái việc là khi mà mình thức dậy cảm thấy thoải mái thì nó sẽ giá trị hơn nhiều so với việc là mình check thêm 1-2 cái post Facebook ở trên cái bảng tin của mình, đúng không các bạn? Sau này mình mới học được đấy là cách xử lý các thông báo mọi người ạ. Thì mặc dù là mình đã bật cái chế độ không làm phiền, nhưng mà đôi lúc mình vẫn mở ra, mình vẫn có thể check được thông báo, đúng không mọi người? Nhiều lúc mà mình check thông báo ấy, thì mình cảm thấy nó có một cái sự thôi thúc để mình phải trả lời cái tin nhắn đấy luôn. Thế nhưng mà sau này mình mới nhận ra cái đó nó làm ảnh hưởng đến cái thời gian của mình ấy. Mình không có cái ranh giới đi ngủ lúc 10 giờ nữa, mà cái cuộc hội thoại đấy này, những cái notification đấy, những cái thông báo đấy nó sẽ cứ xâm lấn vào cái thời gian ngủ của mình, tại mình không biết là đến bao giờ nó kết thúc. Vì thế nên là mình cần đặt ra giới hạn cho bản thân, hoặc là mình cũng có thể thông báo cho mọi người là mình đi ngủ lúc 10 giờ và sau 10 giờ mình không có kiểm tra tin nhắn nữa. Và với mình ấy thì hầu hết những cái tin nhắn, tất cả những cái thông báo mà sau 10 giờ ấy thì hoàn toàn có thể sáng sớm ngày hôm sau mình trả lời lại. Và kể cả có trong trường hợp khẩn cấp đi chăng nữa ấy, thì thường là những người thân của mình cũng đã có số điện thoại của mình rồi, và chỉ cần gọi cho mình 2 cuộc là điện thoại mình sẽ rung bần bật lên để mình ra mình nghe nếu có trường hợp khẩn cấp. Mình chưa bao giờ gặp trường hợp đấy sau 10 giờ đêm. Và sau khi mình thiết lập được cái thói quen là mình đi ngủ lúc 10 giờ và mình dậy sớm lúc 5 giờ sáng, đây là các cách mình dậy sớm lúc 5 giờ sáng, thì mình cảm thấy cái thời gian ở trong ngày của mình ấy nó nhiều hơn so với cả ngày xưa. Ngày xưa thì mình hay có thói quen là lướt Facebook này cho đến tận có khi là 12 giờ, 1 giờ sáng. Sau đó sáng mở mắt dậy thì đã 9-10 giờ rồi. Ăn sáng, đánh răng, rửa mặt một tí là đến giờ trưa, ngồi làm việc một tí, xong rồi ngủ trưa thêm một tí nữa, ngủ dậy là đã đến giờ chiều rồi. Đằng này nếu như mà mình đi ngủ được sớm này, mình dậy được từ 5 giờ sáng này, cái năng lượng buổi sáng nó cũng khác hẳn mọi người ạ. Từ 5 giờ sáng cho đến 7-8 giờ sáng mình có tận 3 tiếng đồng hồ để mình làm những cái công việc của mình, mà trong một cái không gian vô cùng tĩnh lặng, cảm thấy như cả thế giới là của riêng mình. Vừa rồi là tất cả những cách mà mình đã và đang áp dụng để có thể đi ngủ được sớm lúc 10 giờ. Các bạn đừng có nản khi mà mới bắt đầu thì mình bị chệch choạc hay là mình vẫn bị ngủ muộn nhá. Đừng có thất vọng về bản thân. Tại vì là để thành lập nên một thói quen thì mình cần từ 21 đến 90 ngày cơ các bạn ạ. Thì cơ thể mình mới có thể quen được với cả cái thói quen đó. Các bạn hãy comment xuống dưới cho mình xem các bạn có những cách nào để có thể ngủ được nhanh và ngủ được sớm nhá. Mình rất muốn được nghe ý kiến từ các bạn. Ok, và chúc các bạn sớm có thể ngủ được sớm. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới của mình. Chúc các bạn luôn khỏe, luôn vui. Stay healthy, stay happy guys. Bye.